nơi khởi nguồn của trí thức. Nơi đánh thức những giấc mơ. Nơi không gian sống đẳng cấp. Nơi chăm sóc những yêu thương. Nơi tình thương thêm gắn bó. Nơi nghệ thuật hòa vào cuộc sống. Nơi ấm áp để trở về. The Art, nơi kết nối những tinh hoa.